Dạ con xin thêm một câu hỏi nữa ạ. Là khi hết lớp 3 kỷ nguyên mới hỗ trợ cho vài người khác thì bị hết lực trong cơ thể, thì phải làm thế nào để khôi phục năng lượng trong cơ thể nhanh chóng ạ? Cái điều muốn cho anh chị em, muốn năng lượng cho anh chị em mạnh và khôi phục nhanh chóng, chú đã cho công thức cho anh chị em rồi đó. Hai cái tay nắm giữ niềm chú đạo đức và tình thương. Và khi chúng ta có được cái điều đó rồi á, thì chúng ta phải thể hiện. Ở ngoài đời chúng ta đi làm việc để chúng ta kiếm tiền, chúng ta đi sinh hoạt hay là hình thức nào đó để chúng ta tạo một cái phương tiện vật chất. Còn ngược lại, trong phương diện tâm linh, cái đời sống sâu sắc của cái phần năng lượng trí tuệ, thì chúng ta sẽ theo được cái hành vi mà chúng ta đang hành xử trong những thời khắc, trong bất cứ thời khắc nào, trong cái thời điểm hiện tại của anh chị em của chúng ta đó. Chứ chúng ta không thể nói là giờ tôi muốn có phước báo mà tôi không làm gì cả, và tôi muốn có tiền nhiều mà tôi cũng không làm gì cả. Thì ngoại trừ anh chị em có một kho phước báo, anh chị em có một nhà tỷ phú, anh chị em đã làm phước đức rồi, anh chị em đã sống thiện lành, anh chị em có phước báo rồi đó, anh chỉ có tiền bạc đầy dẫy trong ngân hàng rồi đó, trong chương mục tiết kiệm, thì anh chị em nói tôi không làm gì cả, được, tại vì anh chị em đã tạo biết bao nhiêu phương tiện vật chất rồi, phước đức rồi. Thì anh chị em có gia tài lớn, anh chị em nói không, giờ tôi không làm gì hết, được. Và nếu mà chúng ta muốn có được cải thiện trong tất cả mọi sự việc sinh hoạt trong đời sống, chúng ta phải biết đón nhận và chúng ta phải biết cống hiến. Đây là cái luật của tự nhiên. Chúng ta không thể nào tạo nên một hình thức mà chúng ta không thể hiện. Và cái việc quan trọng nhất là cái việc anh chị em làm cái gì để anh chị em có phước báo đây. Anh chị em làm cái gì để anh chị em chúng ta có được vật chất đây. Nó phải làm cho đúng, phải làm đúng luật, phải làm theo cái kỷ cương. Chứ chúng ta không thể đi làm những chuyện sai trái để chúng ta chiếm đoạt những người khác, và chúng ta nói chúng ta hay, chúng ta giỏi. Chúng ta vi phạm luật đời, luật đạo, chúng ta sẽ bị trả lại hết. Chúng ta không ăn gian được như vậy. Chúng ta phải có kỷ cương. Và chúng ta muốn tạo làm cái việc mà có lợi lạc nhất, thì chúng ta phải hiểu, anh chị phải hiểu là phải tạo phước báo, phải sống đúng với quy luật, và phải làm những việc nào mà tạo ra phước báo nhiều nhất. Cũng như anh chị em phải biết làm cái việc gì để anh chị em có vật chất, mà có vật chất thì anh chị em có dư thừa, thì anh chị em san sẻ, thì anh chị em được cái lực hấp dẫn sẽ đưa anh chị em tạo được nhiều cái may mắn hơn, tạo được vật chất nhiều hơn. Là hành động của chúng ta đó, và phải hành động thiện lành, là đem về cái nguồn năng lượng dồi dào nhất, chứ không phải làm việc cũng vậy, hay là làm gì cũng vậy, cũng dựa vào cái sự việc làm của chúng ta. Anh chị em muốn tạo vật chất nhiều, anh chị em phải có trí tuệ, anh chị em làm đúng luật đời, đúng luật đạo. Còn anh chị em muốn có phước báo thì cũng vậy. Và energy cũng có thể nói là một cách làm phước báo nhiều nhất, nhanh nhất, cũng như nhà Phật nói là cứu một linh hồn bằng xây 7 nắp phù đồ. Nó có những cái câu, cái sự hướng dẫn của các vị minh sư không phải trong một tôn giáo nào hết, mà hầu như là rất nhiều tôn giáo đều bảo là hướng dẫn chúng ta, dạy chúng ta phải sống thiện lành, phải sống yêu thương, và phải sống trong cái lòng bác ái. Thì anh chị em đã thấm nhuần trong những cái kỷ cương đó hết rồi, thì chúng ta chỉ thể hiện và thực hiện cho đúng thôi, bằng trái tim, bằng khối óc, bằng cái sự chân thật, bằng cái lòng thành. Chứ không phải chúng ta lợi dụng cái chữ đạo đức, chúng ta lợi dụng cái tình thương để chúng ta gạt gẫm người khác, thì chúng ta thất bại hoàn toàn, thất bại tất cả. Anh chị em nhớ nhé, khi nào anh chị em bước vào cuộc sống này thì chúng ta nắm tới 2 chữ đạo đức và 5 yếu tố tình thương để làm kim chỉ nam để chúng ta sống trong cuộc sống này, thì anh chị em sẽ sống được an lành trong 2 cảnh giới của đời và đạo. Okay, so somebody said that I finished level 3 new era, but I feel like I lose all my energy after assisting a few people. What should I do to quickly restore the energy in my body? Now, Mr. Lee reiterate that if you would like to have the ability to do that, then on one hand, you need to hold on to the 5 forms of love, and then on the others, you hold on to your morals.
And in terms of spirituality, that is an aspect that relates closely to our life in terms of our virtual, our wisdom and knowledge. Then every part of our actions counts. So let's say if you want to have a lot of blessing, but you don't want to do anything to obtain it, then of course there's no values in that. Or if you feel like I've already have enough blessing, now I don't wish to do anything anymore. If that's the case, then that's fine if you want to stick with that. But if you truly want to improve your life overall, then you need to know how to obtain blessing and to behave in ways in which you can save up those blessings. It's not the case where you want it, but if you don't do it, then how do you get to where you want to be? And what can we do to save up this blessing? Is that we need to follow certain standards. We need to have disciplines of how we lead our life. We can't engage in anything that do damage to other people or hurt other people, and then say, but I still want to save up my blessing. There's no such a thing. And so, as Mr. Lee always reiterate, you can't cheat in this. And so you need to be very determined on how you live your life in order to attract positive things around you. And this in return will add to, how you can recover well, or how you can restore your energy after you assist other people. And NLG really helps us, really provide us with great opportunity to do good things so that we can save up our blessing. We do it with all our hearts and soul to help other people, or else we will once again encounter failures. Dạ rồi ạ. Bây giờ thì